Sinh vật biển xâm lược đất liền, vi khuẩn tấn công con người với tỷ lệ tử vong 100% trong vùng biển sâu mà con người không thể thăm dò. Cá voi tụ tập theo tiếng gọi để tìm kiếm sự thật về trí tuệ cao cấp của đại dương. Cô gái sẽ tìm sinh vật bí ẩn từ biển sâu vào tim mình. Tất cả điều này có nghĩa là loài người sẽ bước vào kỷ nguyên mới, hay từ đây sẽ đi đến diệt vong. Tiếp theo tôi sẽ đưa mọi người đi tìm sự thật. Trên mặt biển Nam Thái Bình Dương, một ngư dân thả lưới. Bắt đầu một ngày làm việc, khi anh ta định kéo lưới lên thì bị một lực kéo xuống nước. Ngư dân lặn xuống bơi về phía san hô đang vướng lưới. Khi anh ta cố gỡ lưới, đàn cá bao vây và nhanh chóng nuốt chửng anh ta. Cùng lúc đó, ở phía bên kia trái đất, tại Viện Nghiên cứu Sinh vật biển Scotland, nhà nghiên cứu Laura phát hiện thiết bị thăm dò dưới biển gặp trục trặc. Cô ấy lập tức lái tàu đến vị trí của thiết bị. Laura lặn xuống nước, cố định thiết bị thăm dò vào phao. Khi nổi lên, phát hiện con tàu buộc vào phao đã trôi xa. Cô ấy lập tức bơi về phía tàu, rời khỏi vùng biển đó. Ngày hôm sau, kỹ thuật viên kiểm tra thiết bị thăm dò. Anh ta cho rằng chỉ là bo mạch bị cháy, không phải vấn đề lớn. Laura cùng với bạn trai mới thả thiết bị thăm dò đã sửa xuống biển một lần nữa. Sau khi kết thúc công việc, họ phát hiện trong nước biển có một thứ giống như khối băng. Laura dùng bật lửa đốt, nói với bạn trai đây là băng cháy, là dầu được tạo thành từ xác tảo chìm dưới đáy biển. Một lượng nhỏ sẽ nổi lên mặt biển, nhưng họ nhanh chóng phát hiện ra lượng băng cháy nổi lên không hề nhỏ. Đối mặt với tình huống bất thường này, Laura vội vàng ghi lại để báo cáo cấp trên. Chuyển cảnh. Tại một bãi biển ở Vancouver, cảnh sát phát hiện một con cá voi sát thủ chết trên bờ. Nhà sinh vật học biển Ryan ước tính cá voi sát thủ đã chết được 2 đến 3 giờ. Trên người nó có nhiều vết thương, trông như do con người gây ra. Sau đó họ tìm thấy ngư dân gần đó. Ngư dân kể với họ, cá voi sát thủ tấn công tàu đánh cá như phát điên. Ngư dân buộc phải tự vệ. Cá voi sát thủ lẽ ra không nên xuất hiện ở đây vào mùa này, khiến Ryan chú ý. Ryan bắt đầu quan sát tình hình dưới biển ngày đêm. Cuối cùng phát hiện đàn cá voi sát thủ xuất hiện trở lại. Anh vội vàng thu dọn đồ đạc và khởi hành. Nhưng cùng lúc đó, tại một cảng gần đó, một tàu ngắm cá voi cũng đã khởi hành. Sau khi Ryan ra đến mặt biển, thả thiết bị dò để theo dõi tình hình đàn cá voi sát thủ. Lúc này một con cá voi lưng gù tiếp cận từ phía sau anh. Nó dừng lại nhìn Ryan một lúc lâu rồi bỏ đi. Ryan không để ý, anh tiếp tục quan sát động thái của đàn cá voi sát thủ. Nhưng khi anh cầm ống nhỏm lên quan sát, Ryan phát hiện tàu ngắm cá voi đang nằm trên đường di chuyển của đàn cá voi sát thủ. Anh vội vàng lái tàu đến để cảnh báo. Nhưng lúc này cá voi lưng gù đã đến bên cạnh tàu ngắm cá voi. Chỉ thấy nó nhảy vọt lên khỏi mặt nước rồi chạy đôi tàu ngắm cá voi. Đàn cá voi sát thủ áp sát họ. Lại ân không thể cứu được tất cả mọi người. Những hiện tượng bất thường dưới biển liên tiếp xảy ra, nhưng ngư dân vẫn hoạt động tích cực. Một con tôm hùm được bán cho khách sạn. Sau khi nhập hàng, KH, một đầu bếp đang xử lý con tôm hùm thì bị tôm hùm phun chất lỏng lạ bắn đầy người. DU bếp tức giận bảo phụ bếp xử lý, nhưng phụ bếp cũng bị bắn đầy người. Mọi người đều không để tâm đến hiện tượng bất thường này, nhưng sau khi đầu bếp tan ca, anh ta đột nhiên ngã gục trên đường về nhà, nôn ra chất lỏng màu đen, cuối cùng cấp cứu không kịp và qua đời. Bác sĩ thậm chí không biết được chất lỏng đen đó là gì. Tư Gia Lợi để điều tra nguyên nhân cái chết của đầu bếp đã đến khách sạn tìm hiểu sự việc. Sau đó anh ta vội vã đến nhà của người phụ bếp, thấy phụ bếp nằm trong phòng ngủ đã không còn thở nữa. Mặt khác, sau khi phát hiện nhiều băng cháy nổi lên mặt biển, Viện Nghiên cứu Hải dương nơi Trác Lực làm việc đã cử tàu nghiên cứu khảo sát. Họ nhanh chóng phát hiện trên băng cháy dưới đáy biển có rất nhiều con sâu bám vào. Các nhà khoa học mang những con sâu về viện nghiên cứu. Sau nhiều lần mổ xẻ và quan sát, họ phát hiện loài sâu này chưa từng được ghi nhận trước đây và khả năng sinh sản cùng tốc độ phát triển của chúng đều rất mạnh. Những con sâu này không ngừng gặm nhấm băng cháy dưới đáy biển cho đến khi chúng chết. Chất lạ tiết ra từ cơ thể chúng vẫn tiếp tục ăn mòn băng cháy. Không một nhà khoa học nào có thể giải thích điều này. Còn tại một vùng biển khác, nhà sinh vật học biển Tây Cách được mời đến một tàu thăm dò dầu khí. Khi công ty dầu khí thăm dò dưới đáy biển, họ phát hiện một loài sâu màu trắng chưa từng thấy. Tây Cách nói với họ, loài sâu băng này thường sống ở đáy Bắc Cực, tốc độ sinh sản không nhanh, nhưng những con sâu băng được phát hiện hiện nay chỉ trong vài ngày đã lan rộng khắp vùng biển và liên tục gặm nhấm băng cháy. Các nhà khoa học quyết định khoan thủng băng cháy trước khi sâu băng ăn mòn hết băng cháy để xem bên dưới có gì. Nhưng khi hoạt động khoan đang tiến hành được một nửa, tàu nghiên cứu bỗng nhiên rung lắc dữ dội. Họ buộc phải tạm dừng hoạt động. Sau khi trở về phòng thí nghiệm, Tây Cách và đồng nghiệp phát hiện sau khi sâu băng chết, những lỗ họ khoan trên băng cháy vẫn tiếp tục biến đổi. Mặt khác, để tìm hiểu nguyên nhân cá voi tấn công con người, Ryan đến một công ty vận tải biển. Một thuyền trưởng nói với Ryan, tàu hàng của họ gần đây bị cá voi lưng gù tấn công và còn mang theo nhiều thiết bị không xác định. Từ dưới biển lên, thân tàu sạch sẽ trước khi khởi hành. Sau chuyến đi đã bị phủ đầy thiết bị. Mặt khác, để tìm hiểu nguyên nhân cái chết của đầu bếp và phụ tá, bác sĩ Sully mang mẫu máu của họ về phòng thí nghiệm để phân tích. Nhanh chóng ông phát hiện trong máu của họ có vi khuẩn gây thương tổn mà người bình thường không có, và loại vi khuẩn này sinh sản với tốc độ đáng kinh ngạc, rõ ràng là một loại virus mới. Lúc này, đồng nghiệp báo cho Sully một tin tồi tệ hơn, đã có nhiều người khác bị nhiễm virus này và không ai sống sót. Còn tại Vancouver, Ryan, anh mang một con vi khuẩn từ tàu về phòng thí nghiệm. Sau khi nghiên cứu phát hiện
đây là một loài mới chưa từng thấy. Chúng có răng sắc nhọn và thông thường vi khuẩn không biết bơi. Lúc này, đồng nghiệp lại phát hiện trên lưng ghế một loại chất nhầy màu trắng có vẻ là một chất hữu cơ. Ryan lại nhớ đến con cá voi sát thủ chết trên bãi biển. Anh lập tức xin cấp trên cho phép mổ xẻ con cá voi sát thủ. Do kích thước của cá voi sát thủ quá lớn, việc mổ xẻ được tiến hành ngay trên bãi biển. Ryan lấy não của cá voi sát thủ ra. Nhanh chóng, anh phát hiện một loại nấm trong não của nó, có màu trắng và dạng nhầy, giống với những gì tìm thấy trong vi khuẩn. Họ nghi ngờ trong đại dương có một loại vi sinh vật đang thay đổi hình thái của đại dương. Sau khi màn đêm buông xuống, trên mặt biển Nam Thái Bình Dương, trong một tàu thăm dò dầu khí, nhân viên Tiểu Lệ đang quay video ghi lại sinh hoạt hàng ngày. Bỗng nhiên mọi thứ trên tàu gặp trục trặc, thân tàu bắt đầu rung lắc dữ dội. Tiếp theo, chiếc tàu khổng lồ thăm dò bất ngờ chìm xuống đáy biển. Còn tại một cảng biển, một cặp đôi đang đùa giỡn, cuốn sách trong tay họ vô tình rơi xuống nước. Cậu nam đang định vớt lên, bỗng phát hiện một lượng lớn sứa nổi lên từ dưới nước. Tất cả những điều bất thường này là điềm báo cho thảm họa gì? Khi những bí ẩn này chưa được giải đáp, bác sĩ Slay được biết trong bệnh viện có thêm nhiều người nhiễm một căn bệnh không rõ nguồn gốc. Ông nghi ngờ những bệnh nhân này đều đã tiếp xúc với hải sản, nhưng đồng nghiệp đã phủ nhận điều đó. Slay nghi ngờ là do hải sản và nước máy bị ô nhiễm rác thải. Điều này khiến ông vô cùng lo lắng. Có lẽ nguồn nước của cả thành phố đã bị ô nhiễm, nhưng đồng nghiệp không còn tâm trí nghe ông nói, bởi vì hành lang bệnh viện đã chật kín những bệnh nhân bị nhiễm khuẩn. Slay vội vàng đi siêu thị mua nhiều nước đóng chai. Ông cảnh báo gia đình không được chạm vào bất kỳ nguồn nước nào, sau đó bảo chồng đưa con rời khỏi thành phố này. Chẳng bao lâu sau, tiến sĩ Xích đã gửi báo cáo về sinh vật băng giá cho công ty dầu khí. Ông nghi ngờ những con cá voi tấn công người, sữa ở cảng và vi khuẩn trên tàu hàng đều có liên quan đến những sinh vật băng giá này. Người phụ trách công ty dầu khí Sato đã báo cáo tình hình cho chủ tịch Mộc Thôn thắt tai. Sau khi nghe xong, Mộc Thôn nói công ty họ khi khai thác dầu ở Nam Hải châu Á cũng gặp phải loại sinh vật tương tự. Sato nói với Mộc Thôn tàu thăm dò dầu khí mất tích của họ có thể liên quan đến loại sinh vật này. Sau đó Sato liên lạc với Tây Các thông báo về việc phát hiện sinh vật băng giá ở Nam Hải. Tây Các có linh cảm không lành mạnh mẽ. Cùng lúc đó, Ryan lại có phát hiện mới. Anh nối các điểm cá voi tấn công tàu thuyền. Phát hiện đó chính là tuyến đường di cư hàng năm của cá voi. Để tìm hiểu sự thật, Ryan đã tìm đến vùng biển nơi cá voi lưng gù ngủ. Anh ấy lặn xuống nước, gắn camera lên một con cá voi lưng gù. Không ngờ hành động nhỏ này đã đánh thức cả đàn cá voi. Ryan lập tức bơi lên mặt nước, leo lên thuyền giữa đàn cá voi đang hoảng loạn, nhanh chóng tẩu thoát. Chẳng mấy chốc, camera Ryan lắp đặt bắt đầu truyền về video. Phòng thí nghiệm của Laura cũng đồng bộ được hình ảnh. Trong khung hình, các nhà khoa học nhìn thấy con tàu thăm dò dầu khí im lìm đó, và điều đáng ngạc nhiên hơn là những con cá voi vẫn tiếp tục lặn sâu. Điều này đã vượt quá nhận thức của con người về phạm vi hoạt động của cá voi. Lúc này, trên màn hình xuất hiện ánh sáng giống như dải ngân hà. Những con cá voi bắt đầu phát ra tiếng kêu, dường như đang giao tiếp với một loài sinh vật nào đó. Không lâu sau, trên bãi biển Nam Mỹ, mờ tờ cặp đôi đang tỉnh tứ, bỗng nhiên một con cua trắng bò lên chân cô gái. Ban đầu họ không để tâm, nhưng khi họ quay đầu lại, thấy một đàn cua khổng lồ từ biển bò lên bãi biển. Họ định lên xe máy chạy trốn, nhưng chẳng mấy chốc cả làng đã bị cua chiếm đóng. Còn ở châu Âu, Ryan xem đi xem lại đoạn video. Họ không biết những vật phát sáng dưới biển sâu là gì, cũng không biết âm thanh giao tiếp với cá voi phát ra từ đâu. Đồng nghiệp phỏng đoán có lẽ là một số thí nghiệm bí mật của con người. Đồng thời, bác sĩ Slay báo cáo tình hình vi khuẩn với thị trưởng, có thể khẳng định rằng vi khuẩn đã xâm nhập nguồn nước của thành phố, nhưng may mắn là chúng không lây lan qua không khí. Tuy nhiên hiện nay không có loại thuốc nào có thể chống lại vi khuẩn này. Slay nói với thị trưởng bây giờ nên dừng mọi hoạt động đánh bắt dọc bờ Đại Tây Dương, nhưng thị trưởng lại cho rằng kinh tế thành phố quan trọng hơn suy đoán của Slay lại cảnh báo thị trưởng trong nhiều năm nghiên cứu mầm bệnh, đây là loại vi khuẩn nguy hiểm nhất anh từng thấy. Nếu để vi khuẩn Vibrio này tiếp tục ô nhiễm nguồn nước thì sẽ không chỉ kinh tế bị phá hủy. Sau khi cúp video, Slay thấy tin tức trên tờ vờ. Do nhiệt độ nước biển tăng, một lượng lớn cua xâm nhập đất liền, số lượng kinh hoàng. Cũng về vấn đề đại dương, Seeger và Laura đang lo lắng, lại đi thuyền nghiên cứu đến vùng biển khoan giếng trước đây. Lần này, họ phát hiện đáy biển như sa mạc. Rõ ràng đây là dấu vết do con người đào. Công ty dầu khí Tina nói với Seeger, giấy phép chỉ dùng cho khai thác dầu khí và lắp đặt đường ống. Dấu vết vừa thấy rõ ràng không phải vậy. Vì thế, Seeger tìm tiến sĩ phụ trách thăm dò để hỏi. Tiến sĩ nói với Seeger, trong giấy phép có một điều khoản nhỏ cho phép trước khi lắp đặt đường ống có thể chuẩn bị đáy biển, có thể dùng công cụ đào bờ dốc lục địa và trầm tích tương tự. Nếu Tây Các công bố sự thật thì Tina có thể sẽ bị công ty dầu khí đẩy ra làm vật tế thần. Mặt khác, tại phòng thí nghiệm của Ryan, tiến sĩ phát hiện sinh vật bám trên tàu hàng cũng xuất hiện ở các bờ biển khác, và trình tự gen của chúng đều giống nhau. Ông ấy đem di chứng so sánh với chất nhầy trắng trong não cá voi, phát hiện cả hai đều chứa cùng một chất hữu cơ, nhưng vẫn chưa rõ đó là thứ gì. Tiến sĩ cần thêm mẫu vật nên Ryan lại đến thăm cảng đó, nhưng được thông báo cảng đã bị phong tỏa. Ryan đành phải trèo tường vào. Không ngờ chưa lấy được mẫu đã bị bảo vệ bắt. Ryan bị giam giữ. Chẳng bao lâu sau anh gặp người phụ trách cảng. Người phụ trách nói có người muốn gặp Ryan. Sau khi kết nối video, đối diện chính là Sato, người phụ trách công ty khai thác dầu.
Ryan nói với Sato, trên mẫu vật họ mang về lần trước đã phát hiện chất hữu cơ chưa xác định, anh cần thêm mẫu vật để điều tra. Con tàu đó khởi hành từ Tokyo đến châu Âu, nhưng họ cũng phát hiện ở các vùng biển khác những mẫu vật giống hệt. Sato hỏi về các vùng biển phát hiện mẫu vật, rồi thả Ryan đi. Ryan cũng mang được vài thùng mẫu vật về phòng thí nghiệm. Sau đó Sato báo cáo tình hình với Imura. Ông ta nghi ngờ Ryan đang giấu điều gì đó. Sâu băng đột biến và mẫu vật đều đã gây ra mối đe dọa lớn cho an toàn hàng hải. Tuy nhiên không chỉ có sâu băng và mẫu vật, lúc này vài thùng cua đông lạnh được bảo vệ nghiêm ngặt chuyển đến phòng thí nghiệm. Sully mặc đồ bảo hộ, cẩn thận cắt vỏ con cua. Chất lỏng màu trắng chảy ra từ cơ thể con cua. Sully đặt chất nhầy cạnh máu người. Đúng như dự đoán, chất nhầy chứa loại vi khuẩn gây tử vong cao. Loại cua này đã xuất hiện nhiều ở các bờ biển trên toàn cầu. Có lẽ không lâu nữa, vi khuẩn sẽ lây lan khắp thế giới loài người. Trong khi đó, Laura đang trực ở ngọn hải đăng, đang xem đoạn video trước khi bạn mình qua đời. Người bạn của cô ấy làm việc trên tàu thăm dò dầu đã mất tích, giờ đã chìm xuống đáy biển. Khi Laura đang chìm trong nỗi buồn, cô ấy bỗng phát hiện bên ngoài cửa sổ cabin trong video xuất hiện một màn sáng kỳ lạ kèm theo một âm thanh đặc biệt. Điều này khiến cô nhớ đến hình ảnh từ đáy biển trước đó. Laura so sánh sóng âm của đoạn này với sóng âm của cuộc đối thoại với cá voi dưới đáy biển. Cô nhanh chóng phát hiện hai sóng âm gần như giống hệt nhau. Laura lập tức báo phát hiện này cho Sid và bác sĩ. Sự im lặng của con tàu chắc chắn liên quan đến âm thanh kỳ lạ này. Cô đề xuất cho robot lặn xuống biển để điều tra tận cùng. Sau khi cúp máy, tin tức đang phát sóng do sinh vật biển xâm lấn đất liền. Hiệp hội Bảo vệ Đại dương Quốc tế khẩn cấp tổ chức cuộc họp chuyên gia. Sid lập tức gọi điện cho Sato, bày tỏ muốn tham gia cuộc họp này vì những con sâu băng xuất hiện gần đây, Sứa và Cua, chúng chắc chắn có mối liên hệ với nhau. Những lời này khiến Sato nhớ đến Brian. Anh ấy nói với Sid, gần đây xuất hiện một loại sinh vật biển mới đang sinh sản với tốc độ đáng kinh ngạc và ảnh hưởng nghiêm trọng đến vận tải biển. Sid đề xuất trao đổi với Ryan. Chẳng bao lâu sau Ryan gọi điện, Ryan nói với anh ấy, không chỉ có sinh vật biển, cá voi cũng xuất hiện nhiều hành vi bất thường. Họ phát hiện trong sinh vật biển và trong cơ thể cá voi có chất nhầy màu trắng, chứa hơn 100 loại hợp chất phân tử. Những hợp chất này thường thấy ở động vật có vú và động vật ha mảnh vỏ. Ryan cho biết có thể chia sẻ những tài liệu này cho Sid. Sau khi kết thúc cuộc gọi, Sid trở về nhà. Anh gặp Tina đang đợi từ lâu. Tina đã từ chức ở công ty, cô ấy đến để từ biệt Sid. Cô ấy không thể phát hiện kịp thời việc công ty phá hoại đáy biển, cảm thấy tự trách khi Tina chuẩn bị rời đi. Sid cuối cùng cũng lấy hết can đảm tỏ tình và xin quay lại, nhưng Tina chỉ từ biệt rồi rời đi. Chẳng bao lâu sau, Sid nhận được tài liệu Ryan chia sẻ. Anh ấy nhìn những hình ảnh được ghi lại trên cơ thể cá voi, phát hiện sau khi cá voi kêu, ánh sáng phát ra tiếng xào xạc đáp lại họ. Anh gửi video cho đồng nghiệp ở phòng thí nghiệm, nhưng đồng nghiệp cũng không biết ánh sáng đó là chất gì. Đồng nghiệp nói với Sid, anh ấy đoán tàu chìm là do các lỗ phun nhiệt dưới đáy biển gây ra. Về bản chất, lỗ phun nhiệt có thể hiểu là miệng núi lửa dưới đáy biển là do chuyển động của vỏ trái đất gây ra. Có người cho rằng đó là nguồn gốc của mọi sự sống trên trái đất. Sau khi kết thúc cuộc họp, Sid đã đi trực thăng đến chỗ Laura ở ngọn hải đăng. Họ giao robot cho Laura và nhờ cô ấy khi có được video từ robot dưới nước phải lập tức giao cho họ. Sau khi trò chuyện ngắn với Laura, Sid quay lại trực thăng. Lúc này anh nhận được điện thoại từ tiến sĩ. Ngay tại vùng biển không xa họ, một cơn sóng thần đang hình thành và đang tiến về phía bờ biển nơi họ đang ở với tốc độ cực nhanh. Tiến sĩ bảo Sid nhanh chóng đến nơi cao để tránh nạn. Trong khi đó, tại một bãi biển khác, Tina đang đợi bạn trai mới quen. Không lâu của cô đến, bỗng nhiên một đàn chim biển bay từ mặt biển vào đất liền. Tiếp theo đó, nước biển ven bờ rút đi nhanh chóng. Tina nhận ra đây là dấu hiệu sóng thần sắp đến. Cô vội vàng chạy đến bãi đỗ xe và bạn trai cô vừa đến bãi đỗ xe, anh ta nhìn đám đông đang chạy trốn và sóng thần đang ập đến. Bất chấp lời cầu cứu của Tina, anh ta bỏ chạy để thoát thân. Khi Tina lên được xe của mình, cô đã không còn kịp rời đi. Trong giây phút cuối cùng của cuộc đời, cô gọi điện cho Sid, người yêu cũ, nhưng không được trả lời. Cô để lại lời nhắn cho Sid, bày tỏ tình cảm chưa nói hết của mình. Sau khi nhận được điện thoại từ tiến sĩ, Sid lập tức đưa Laura lên trực thăng. Trên biển, bay lên trời ngay trước giây phút sóng thần nuốt chửng đất liền. Tối đó, khi cách an toàn trở về nhà và mở điện thoại, anh mở hộp thư thoại. Sau khi nghe tin nhắn của Dana, càng quyết tâm điều tra tận gốc những bất thường của đại dương. Không lâu sau, Tư Gia Lợi triệu tập cuộc họp. Ông nói với các chuyên gia và đại diện, mùa đầu tiên đổ bộ lên bờ biển Nhật Bản, vi khuẩn chúng mang theo đã ô nhiễm mọi nguồn nước ngay từ đầu. 40% dân số thế giới sống ở vùng ven biển. Sự xâm nhập của vi khuẩn sẽ dẫn đến cuộc di cư lớn nhất trong lịch sử, và cho đến nay vẫn chưa biết vi khuẩn này từ đâu đến. Nhưng ngoài việc ô nhiễm nguồn nước và khiến con người chết thảm, chúng không có mục đích nào khác. Một đại diện đặt câu hỏi, ý của Tư Gia Lợi có phải là những con cua này đang cố tình ô nhiễm nguồn nước? Tư Gia Lợi không trả lời rõ ràng. Ông nói đây là tình hình mà dữ liệu hiện tại cho thấy. Tây Cách xem được cuộc họp báo của Tư Gia Lợi qua tin tức. Sau khi liên lạc với tá đằng, anh có được thông tin liên lạc của Tư Gia Lợi. Khi hai người trò chuyện qua video, Tư Gia Lợi nói với Hy Cách, ông nghi ngờ những bất thường của sinh vật biển là một chiến lược và đối phương vẫn đang liên tục điều chỉnh chiến lược. Ban đầu, tôm hùm mang vi khuẩn bị bắt lên bờ, còn bây giờ cua tự đổ bộ lên bờ. Sau khi xảy ra hàng loạt thảm họa,
nhiều người sống ven biển đã di cư vào đất liền. Ryan đến bến tàu, anh ấy thấy một cụ già vẫn đang xử lý cá đánh bắt được. Ông lão nói với Ryan, cả đời ông sống dựa vào biển, rời xa biển ông không biết đi đâu về đâu. Chẳng bao lâu sau, Sid thông qua dấu tăng đã tập hợp Ryan, Sally, Laura và những người khác lại với nhau. Sid cho rằng sâu băng đột biến và tôm hùm và cua mang mầm bệnh cùng với cá voi có hành vi bất thường. Đằng sau tất cả những điều này dường như có một trí tuệ nào đó đang điều khiển. Sally cho rằng đây có thể là phản ứng của đại dương đối với hành vi xấu của con người. Nhưng một nữ tiến sĩ không thể chấp nhận suy đoán vô lý như vậy. Bà đã dành phần lớn cuộc đời để nghiên cứu đại dương, chưa từng phát hiện ra sinh vật thông minh bậc cao nào. Nếu phỏng đoán của Sid và những người khác là đúng, thì tất cả nghiên cứu của bà sẽ bị lật đổ. Bà quyết định rút lui. Laura không hiểu tại sao thầy lại coi trọng danh tiếng đến thế. Cô cho rằng điều cần quan tâm là tương lai của nhân loại, chứ không phải thành quả nghiên cứu của bản thân. Nhưng giáo sư nói với cô, muốn người khác tin vào lời mình nói thì cần có danh tiếng. Hơn nữa, những cuộc phiêu lưu như thế thường không có kết quả tốt. Sau khi thảo luận, Sid công bố phỏng đoán của họ ra công chúng. Tất cả những bất thường của sinh vật biển cuối cùng đều chỉ về con người, đặc biệt là những người sống ven biển. Sid phỏng đoán những sinh vật biển này cố ý đuổi con người hoàn toàn ra khỏi biển. Sid đặt tên cho sinh vật thông minh, đứng đằng sau này là In, nhưng để nghiên cứu rõ những nguyên nhân đằng sau, cần có sự hỗ trợ về tài chính và thiết bị. Anh hy vọng nhận được sự ủng hộ từ ủy ban để tìm ra sự thật, nhưng không ngoài dự đoán, không ai trong cuộc họp ủng hộ nghiên cứu của họ. Không chỉ không có kinh phí nghiên cứu, các nhà tư bản còn đào xới quá khứ đen tối của Tây Cách và sỉ nhục anh ta. Sau cuộc họp, một nhà ngôn ngữ học tên Mạn Sa tìm đến họ. Mạn Sa nói từ khi xuất hiện những bất thường ở biển, ông đã luôn theo dõi diễn biến sự việc và ông đã phát hiện ở Nam Cực và Bắc Cực những âm thanh tương tự như quang bùng phát ra. Ông đang xác minh với các đồng nghiệp ở các nước khác. Theo lời mời của Lãnh Ân, Mạn Sa cũng tham gia nghiên cứu cùng họ. Chuyển cảnh, Mộc Thôn thông qua tả đằng tìm được Tây Cách. Phát biểu của Tây Cách trong cuộc họp, Mộc Thôn đều đã thấy hết. Sau khi các thảm họa bùng phát, ông luôn theo dõi mối liên hệ giữa những bất thường này. Ông cũng muốn biết nguyên nhân đằng sau. Thêm vào đó, ông đang chuẩn bị đầu tư một dự án nghiên cứu. Mộc Thôn cho biết, ông sẵn sàng cung cấp kinh phí và tàu thuyền cần thiết cho nghiên cứu. Từ trước đến nay, ông vẫn kiếm tiền từ biển. Giờ đến lúc cần đến ông sẽ cố gắng hết sức để đền đáp cho biển cả. Sau khi nhận được sự ủng hộ của Mộc Thôn, Tây Cách tập hợp 6 người còn lại. Họ sẽ khởi hành trong vòng 48 tiếng đến vùng biển nguy hiểm nhất. Một khi lên tàu nghiên cứu, họ có thể sẽ mất mọi liên lạc với đất liền. Cuộc thám hiểm và trốn chưa biết này đầy rẫy nguy hiểm. Anh cũng không chắc nhiệm vụ có thành công hay không. Mọi người đều có thể sẽ không trở về. Quyết tâm lên tàu. Trong 48 giờ tới, họ sẽ từ biệt người thân. Khi đến Bắc Băng Dương, nước biển xung quanh tàu nghiên cứu dường như bắt đầu sôi sục. Trong cabin, các thành viên liên tục quan sát đáy biển. Âm thanh từ máy dò. Họ phát hiện những âm thanh này tập trung ở hai cực Nam và Bắc. Tây Cách cho rằng, giống như mọi sinh vật thông minh, y hẳn phải có lãnh địa sinh tồn riêng. Nếu y có khu vực sinh sản riêng, thì khả năng cao nhất là ở hai nơi này. Cảm Ân nói rằng, sinh vật biển để đảm bảo sự sống còn và sinh sản, vùng sinh tồn thường không vượt quá độ sâu 5.000 mét. Lúc này Laura nói, ở Bắc Băng Dương có một vùng băng đã tan chảy, tàu có thể đến được vực sâu Mori. Độ sâu vừa đúng khoảng 5.000 mét, đó cũng là nơi họ phát hiện tín hiệu IE mạnh nhất. Thực hiện nhiệm vụ này, ngoài các chuyên gia như Tây Cách, còn có phóng viên Annie do Mộc Thôn cử đến. Annie sẽ ghi lại toàn bộ quá trình thực hiện nhiệm vụ. Cô ấy bắt đầu phỏng vấn các thành viên. Ngay khi lên tàu, đầu tiên là nhà ngôn ngữ học Mạn Sa. Mạn Sa nói với Annie, vì IE có thể phát ra sóng âm như vậy, nên chúng ta có thể chỉnh sửa sóng âm và gửi lại. Như vậy, có thể hai bên sẽ có cơ hội giao tiếp, nhưng cũng có thể gây ra sự tấn công từ đối phương. Mạn Sa đã trích xuất tất cả sóng âm mà IE từng phát ra. Cô phát hiện một đoạn bước sóng giống tiếng khóc của trẻ sơ sinh. Vì vậy Mạn Sa đã thêm vào tiếng khóc của trẻ sơ sinh người. Họ chuẩn bị gửi âm thanh này xuống đáy biển. Nếu sau đó em bé phát ra sóng âm khác, thì có khả năng nó đã nhận được tín hiệu từ con người. Nhà sinh vật học Tây Cách và bác sĩ Tư Gia Lợi vẫn đang nghiên cứu những sinh vật biển đột biến đó. Hệ thần kinh của chúng đã bị em bé thay đổi. Họ muốn tìm ra một cách để đảo ngược sự thay đổi này. Sau khi thí nghiệm, Tư Gia Lợi phát hiện trong tế bào thần kinh của những sinh vật này chỉ số glutamate cao bất thường. Chất này khiến thần kinh của chúng rất hưng phấn. Tư Gia Lợi nghi ngờ là y nhĩ đã tiêm glutamate vào cơ thể chúng và dùng nó để kiểm soát chúng. Như vậy đã có được một đội quân sinh vật biển khổng lồ. Khi đến gần vùng biển sâu Mạc Lạc Y, họ thả tàu thăm dò đại dương xuống biển. Tàu thăm dò liên tục phát âm thanh mà Mạn Sa cung cấp. Sam và Laura lái nó xuống biển sâu. Không lâu sau, Ryan xuất hiện thứ gì đó kỳ lạ. Đồng thời, tàu nghiên cứu cũng phát hiện âm thanh kỳ lạ. Mọi thứ trên tàu nghiên cứu đều bị ảnh hưởng bởi sóng âm. Nhưng đúng như Mạn Sa dự đoán, sóng âm lần này khác với trước đây. Đột nhiên, liên lạc giữa tàu thăm dò và tàu nghiên cứu bị ngắt. Nhìn từ máy dò âm, vật thể kỳ lạ đó đang tiến về phía họ. Thuyền trưởng liên tục cố gắng liên lạc với Laura, nhưng không có tác dụng. Họ bèn tắt hệ thống liên lạc trên tàu, nhưng vẫn có thể nhận được sóng âm đó. Hai người trên tàu thăm dò chờ đợi rất lâu, không nhận được chỉ thị nào. Trực giác mách bảo họ nên quay về ngay lập tức. Cuối cùng tàu thăm dò đã trở về tàu nghiên cứu. Ngay trước khi rời đáy biển, Laura đã nhìn thấy không xa chỗ họ
xuất hiện một vùng ánh sáng bí ẩn. Mana so sánh sóng âm vừa thu được với những dữ liệu trước đó, anh phát hiện ra tần số của toàn bộ sóng âm không có nhiều thay đổi, chỉ có tiếng khóc trẻ sơ sinh đã được chỉnh sửa là có thay đổi. Điều này cho thấy Nia có thể hiểu ý họ và đã đáp lại, có lẽ họ cũng đang cố gắng liên lạc với con người. Đồng thời, Annie đang kiểm tra tàu thăm dò ở đáy khoang, phát hiện có thứ gì đó phát sáng trong nước. Ngay khi anh tiến lại gần, toàn bộ tàu đột nhiên mất điện. Vài giờ sau khi điện được khôi phục, Annie đã nằm bất tỉnh. Anh nhanh chóng được đưa đến phòng y tế. Sully phát hiện dịch não tủy chảy ra từ mũi Annie. Điều này cho thấy não hoặc tủy sống của anh đã bị tổn thương nghiêm trọng. Sully lập tức tiến hành các biện pháp cấp cứu. Mặt khác, Mana thông báo với mọi người, ngay khi toàn tàu mất điện, thiết bị giám sát đã phát hiện một tần số âm thanh mà tai người không thể nghe được và đã có thể xác định âm thanh phát ra từ bên trong tàu nghiên cứu. Qua phân tích sóng âm, phát hiện sóng âm lần này mạnh hơn và gấp gáp hơn trước. Điều đáng sợ hơn là sóng âm phát ra từ bên trong tàu nghiên cứu. Điều này có nghĩa là nếu thông điệp từ Nia mang tính ác ý, toàn bộ thủy thủ đoàn tàu nghiên cứu sẽ không còn ai sống sót. Tuy nhiên, dù các kỹ thuật viên tìm kiếm thế nào cũng không thể tìm thấy bất kỳ thiết bị bất thường nào trên tàu. Điều này có nghĩa là nó đã tránh được mọi giám sát của con người. Lúc này trong phòng y tế, Annie xuất hiện ban đỏ khắp người. Tuy nhiên, Sully không biết nguyên nhân. Cô ấy chỉ có thể lấy dịch tủy sống của Annie để nghiên cứu. Nhưng hiện tại, họ như một con thuyền cô độc trên tàu nghiên cứu. Nếu phẫu thuật thất bại, tổn thương với Annie sẽ không thể phục hồi. May mắn là cuối cùng, Sully đã lấy được dịch tủy sống của Annie. Sau khi phân tích, Sully phát hiện trong dịch tủy sống của Annie có chứa vi khuẩn độc lập, nằm mà giống hệt như trên tôm hùm và cua. Nhưng điều bất ngờ là sáu khuẩn trong cơ thể Annie không phải đang tiêu diệt các tế bào khỏe mạnh mà đang cố gắng hòa hợp với tế bào của cô ấy. Nó đã dùng một số cách thay đổi hệ thần kinh của Annie, giống như những sinh vật biển đột biến kia. Điều này có nghĩa là Annie đã từng tiếp xúc với nó. Vì sự an toàn của mọi người, Sid đề xuất phong tỏa khu vực nơi Annie ngất. Sau đó họ báo cáo tình hình mới nhất cho Mộc Thôn. Và lúc này Mana cũng có cách mới. Anh ta cắt ngang các bước sóng âm thanh, sau đó ghép những hình ảnh này lại với nhau, cuối cùng tạo thành một bức tranh tiến hóa của loài người. Mana định gửi sóng âm này cho In để giao tiếp. Mana và Sid phỏng đoán trong những sinh vật được sinh ra từ đại dương có lẽ đã tiến hóa thành hai loài sinh vật thông minh cao cấp, một loài là con người và loài còn lại có thể là bọn họ, chính là Nia mà họ đang đối mặt. Trong lúc họ tiếp tục nghiên cứu, Laura đã đến khoang tàu nơi Annie sinh ra để điều tra. Cảnh tượng tiếp theo khiến cô vô cùng kinh hãi. Nước trong khoang lặn tỏa ra ánh sáng chói lọi. Khi ánh sáng dần trở nên mạnh mẽ, những tia sáng đó tạo thành hình dạng một ngôi sao biển. Lúc này, Ryan lại phát hiện được âm thanh từ chúng. Họ ngạc nhiên phát hiện ra Nia không chỉ hiểu ý của họ mà còn phản hồi theo cùng một cách. Lần này, sóng âm phản hồi của nó khi ghép lại tạo thành hình ảnh lục địa nguyên thủy từ 250 triệu năm trước. Tiếp đó, Laura ở dưới khoang tàu thấy những tia sáng đó lại tạo thành hình dạng mực bơi lội trong nước. Dần dần những hình dạng đó trở nên đa dạng. Nia dường như đang nói với họ rằng nó có thể xuất hiện dưới bất kỳ hình dạng nào. Ngay sau khi ánh sáng xuất hiện, tàu nghiên cứu bị vài con cá voi lưng gù bao vây, nhưng lần này chúng không đến để tấn công tàu. Những con cá voi lưng gù dường như muốn truyền đạt thông tin gì đó cho thủy thủ đoàn, nhưng không ai hiểu được ý của chúng. Sau khi biết những điều này, ông chủ hậu trường Mộc Thôn cuối cùng cũng không thể kiềm chế. Ông ấy đã đi trực thăng đến tàu nghiên cứu để tham gia hoạt động. Sid nói với mọi người, anh phát hiện ra Nia là một nhóm sinh vật đơn bào. Nó có thể liên tục phân chia và kết hợp thành khối tế bào khổng lồ, đồng thời thay đổi hình dạng và mật độ, biến thành hình dạng của các sinh vật khác. Lúc này, Mana phát ra sóng âm đã thu được tối hôm qua. Các hình cắt ngang khi kết hợp lại tạo thành hình dạng của đại dương cách đây 250 triệu năm, khi các lục địa chưa tách rời. Hình dạng của đại dương tức là hình ảnh từ thời kỳ siêu lục địa. Y Nhĩ đã gửi cho họ một bức ảnh, hình ảnh của Phạm Cốt Dương, cho họ biết anh ta đến từ đại dương 200 triệu năm trước và anh ta còn ghi lại được nội thất, hình dạng của Phạm Cốt Dương. Thông qua những thông tin này, họ có thể xác định hoặc là Ni Nhĩ đã sống sót từ 200 triệu năm trước đến nay, hoặc là giữa họ tồn tại sự kế thừa hoặc ký ức tập thể. Lão La nói Y Nhĩ có lẽ đang muốn nói với họ rằng họ luôn tồn tại và còn tồn tại lâu hơn cả con người. Con người cũng tiến hóa từ đại dương. Có lẽ Y Nhĩ và họ có chung tổ tiên. Y Nhĩ hiện đang cố gắng giao tiếp với họ. Có lẽ anh ta chỉ muốn ngăn con người tiếp tục phá hoại đại dương, vì anh ta không tấn công tàu khảo sát như trước đây. Tuy nhiên hiện tại thông tin nắm được vẫn còn quá ít. Sau một loạt nghiên cứu, các thành viên vẫn không hiểu được tại sao Y Nhĩ lại tấn công Annie. Lão La đoán rằng có lẽ anh ta không phải muốn tấn công Annie mà là muốn nhập vào cơ thể con người để tìm hiểu về họ. Trước đây chưa từng có nỗ lực như vậy. Có thể là vì Y Nhĩ sống dưới đáy biển không biết rằng Connor người có trí tuệ. Lúc này Mạn Sa hỏi, nếu để Y Nhĩ biết được con người là sinh vật có trí tuệ, liệu anh ta có muốn tiêu diệt loài người không? Liệu có mang lại hậu quả hủy diệt cho nhân loại không? Tuy nhiên những câu hỏi này Lao La đều không thể trả lời. Họ chỉ có thể lấy nước từ bể của khoang lặn chứa tế bào của In mang về phòng thí nghiệm nghiên cứu. Mặt khác, Ryan định gửi tiếng kêu của cá voi con cho In, vì In có thể giao tiếp với cá voi nên có lẽ họ có thể chuyển những điều muốn nói thành ngôn ngữ của cá voi rồi gửi cho In. Con người từ những năm 1960 đã cấm săn bắt cá voi lưng gù, từ chỉ còn 500 con trên toàn cầu đến nay đã có 25.000 con. Đây là một trong số ít việc tốt mà con người làm cho đại dương. Ryan hy vọng có thể nói với In rằng con người có thể thay đổi. Đồng thời, Sully đang nghiên cứu mẫu nước biển trong khoang tàu cứu. Anh phát hiện Bruno có thể tiêu diệt số lượng lớn tế bào In. Bruno có thể chặn tín hiệu đau não
gây méo mó thị giác và thính giác, là thuốc giảm đau thường dùng trong bệnh viện và phòng khám. Con người chỉ chết khi dùng một lượng lớn thuốc này. Imura hỏi liệu có thể dùng Burn để đối phó với In. Đề xuất này rõ ràng là bất ngờ đối với đoàn khảo sát. Từ trước đến nay, họ chỉ muốn giao tiếp với In, chứ không nghĩ đến việc giết chết nó. Sully không chắc chắn, anh chỉ đang nuôi cấy trong phòng thí nghiệm, thử nghiệm với một lượng nhỏ tế bào. Có người đề xuất có thể thử nghiệm ở bể nước dưới khoang tàu. Sid đã ngắt lời cuộc trò chuyện của họ. Sid cho rằng họ vừa mới có thể thử giao tiếp với In, đã bắt đầu lên kế hoạch giết chết họ. Cách làm này không thích hợp. Nhưng thuyền trưởng lại nhắc đến sóng thần xảy ra gần đây, rất có thể đó là nơi ở của In. Họ đã cố gắng đàm phán hòa bình, nhưng In vẫn tiếp tục gây ra sóng thần, tấn công bờ biển. Nhưng Sid cho rằng nếu làm tổn thương In sẽ gây thiệt hại lớn hơn cho đại dương. Nếu loài người mất đi đại dương, thì loài người cũng sẽ tuyệt chủng. Khi hai bên đang tranh cãi, Mộc Thôn nói rằng nếu để In biết con người có vũ khí có thể giết chết hắn, có lẽ sẽ có lợi cho đàm phán. Sully cũng hy vọng có thể thử nghiệm ở bể nước trước, như vậy có thể xác định xem có thể dùng nó làm công cụ răn đe không. Ryan và Bana cũng đồng ý với cách làm này, dù sao cũng phải nghĩ đến tương lai của loài người. Vì vậy Sully bắt đầu chuẩn bị thí nghiệm. Mọi người đến bên bể nước dưới khoang tàu. Laura nhìn bể nước và thở dài. Cô ấy cho rằng In thân thiện với họ, không cố ý làm hại họ, nhưng cô không có bằng chứng để thuyết phục người khác. Nhưng lúc này Sully và Sam đã mặc đồ bảo hộ đầy đủ, đi vào khoang tàu. Anh ta đến bên bể nước, nhỏ một giọt dung dịch xanh đen vào nước. Trong chốc lát, tất cả tế bào In trong nước hiện ra và tụ lại. Đèn trên tàu bắt đầu nhấp nháy, kèm theo tiếng ầm ầm lớn. Một cột nước khổng lồ dâng lên từ mặt nước, tiếng ầm càng lúc càng thảm thiết, như tiếng kêu đau đớn trước khi chết của In. Đồng thời, tất cả hệ thống trong tàu nghiên cứu đều tê liệt, mọi người đều ngất xỉu. Khi sĩ Gia Lợi tỉnh dậy lần nữa, Sam đã rơi xuống nước và ngừng thở. Toàn bộ hệ thống động lực trên tàu đã mất, nhưng tàu nghiên cứu vẫn di chuyển một cách kỳ lạ, cuối cùng đâm vào núi băng. Quang mục bao vây tàu nghiên cứu. Họ điều khiển tàu nghiên cứu di chuyển ngang. Đối mặt với sự trả thù của Quang Mục, thuyền trưởng muốn đổ trực tiếp lục ám độc xuống biển để đối phó với Y Nhĩ. Tây Các phản đối. Hiện giờ chỉ một giọt lục ám độc đã gây ra hậu quả như vậy. Đại dương có 1,350 tỷ mét khối nước biển, chưa nói đến con người có thể tạo ra nhiều lục ám độc như vậy không? Nếu xảy ra xung đột với Y Nhĩ, sẽ là thương địch 1000, tự hại 800. Hy vọng duy nhất của loài người là tạo lập hòa bình. Nhưng vấn đề lớn nhất hiện tại là làm sao để Y Nhĩ biết được họ không có ý định giết hại nó. Giờ mọi hệ thống trên tàu đều tê liệt, mạng xa không thể phát sóng âm. Nhìn màn sáng xung quanh tàu nghiên cứu, Tây Các đề xuất để Laura lái tàu ngầm, đưa Sam vừa bị Y Nhĩ làm bị thương nặng xuống biển sâu, sau đó tiêm tế bào Y Nhĩ vào tim Sam, giống như Y Nhĩ đã vào cơ thể Annie, cố gắng hòa hợp với cô ấy. Như vậy, Nhĩ có thể cảm nhận được thiện ý của con người. Nhưng khi mọi người chưa kịp hành động, tàu nghiên cứu bị Quang Mục kéo về phía núi băng. Nhiều núi băng vây quanh khiến họ bị mắc kẹt. Họ phải rút lui càng sớm càng tốt. Mọi người bắt đầu hành động. Họ chuẩn bị dùng trực thăng đưa Annie đang bệnh nặng thoát khỏi đây. Trực thăng nhanh chóng cất cánh thành công. Mạn Sa cũng khởi động lại thiết bị. Giờ đây hy vọng duy nhất chính là Sam. Laura lái tàu thăm dò, đưa Sam xuống đáy biển một lần nữa. Khi độ sâu lặn tăng lên, càng nhiều sinh vật phát sáng tụ tập về phía tàu thăm dò. Lúc này trên tàu nghiên cứu, Mạn Sa liên tục gửi tín hiệu thân thiện đến Y Nhĩ. Nhìn những sinh vật phát sáng trước mắt, Laura cảm thấy vô cùng thân thiết, như thể anh và Y Nhĩ là những người bạn thân thiết. Laura nói với đồng đội trên tàu, Sam đã chết quá lâu, không thể thể hiện sự chân thành nữa. Anh muốn tiêm tế bào Y Nhĩ vào tim mình, để anh liên lạc với Y Nhĩ. Vì vậy anh một mình vào khoang lặn, tiêm tế bào Y Nhĩ vào tim mình. Sau đó mở cửa khoang, nước biển tràn vào khoang tàu. Laura run rẩy vì sợ hãi. Anh bị nước biển đưa xuống đáy. Sau đó thấy ánh sáng bao bọc lấy Laura, càng lúc càng nhiều điểm sáng đi vào cơ thể Laura. Khi mọi người nghĩ Laura đã hy sinh, núi băng giam giữ tàu nghiên cứu tan rã. Không lâu sau, Laura được nước biển đưa lên bãi biển. Anh mở mắt, lúc này anh có còn là con người không? Có lẽ đã trở thành một loài hoàn toàn mới. Đến đây bộ phim kết thúc. Phim kinh dị khoa học viễn tưởng mới năm 2023, Chủng Quân, kể về việc con người phá hoại đại dương vô tội vạ và phải đối mặt với sự trả thù từ sinh vật thông minh hơn từ đại dương, trước trí tuệ cao hơn loài người, trước đại dương đầy phẫn nộ. Sinh mạng con người trở nên yếu ớt và không đáng kể. Trong khi kể về thảm họa, bộ phim này cũng thể hiện những hình thái khác nhau. Con người khi đối mặt với thiên nhiên. Các nhà khoa học chú trọng đối thoại hòa bình với thiên nhiên. Họ hiểu rõ hơn về đạo lý, cùng tồn tại với đại dương. Còn các chính trị gia chỉ quan tâm đến lợi ích con người. Họ không muốn để vốn liếng gặp rủi ro, dù điều đó liên quan đến sự sống còn của cả nhân loại. Thậm chí không thiếu những kẻ muốn lợi dụng thảm họa để thực hiện chủ nghĩa anh hùng cá nhân. Còn có những người bình thường, trước thảm họa, họ chỉ lo được cho bản thân, bộc lộ điểm yếu bản chất nhất của con người. Và ấn tượng nhất trong phim là Laura, cha và bạn thân của cô đều chết trên biển, nhưng cô vẫn yêu biển sâu sắc. Thông qua sự nhạy bén và cảm nhận độc đáo, cuối cùng đã thực hiện được giao tiếp hòa bình với In. Bộ phim này cho thấy hậu quả khi con người phá hoại thiên nhiên trong thời đại thiên tai xảy ra thường xuyên như hiện nay, lại một lần nữa cảnh tỉnh mọi người. Và cuối cùng, Laura sau khi hòa hợp với In sẽ trở thành như thế nào? Liệu con người có thực sự tiến hóa nhờ giao tiếp với In không? Tất cả có lẽ sẽ được trả lời trong phần 2.